le pédicule vasculaire, eh bien, il y a une torsion, effectivement, il y a un enroulement des structures vasculaires. Tức là ở đây các anh chị nhìn kỹ vào cái chỗ mũi tên mà bác sĩ Thảo chỉ á, thì các anh chị sẽ thấy các cái nhánh mạch máu ở ngay chính giữa nó xoay tròn cái dấu hiệu của Weaver-Side, cái dấu hiệu xoáy nước á. Thì trong cái bối cảnh mà các anh chị thấy có cái dấu hiệu xoáy nước, đồng thời với các anh chị có cái hình ảnh của nhu mô lách, nó ngấm thuốc nó giảm đi rất là nhiều so với cái nhu mô thận. Thì cái hướng chẩn đoán của chúng ta bây giờ ở đây sẽ là cái nhồi máu lách, thiếu máu lách do cái xoắn của cái cuống lách, xoắn ở cuống. Et on voit en plus qu'en bas, il y a des signes un petit peu de souffrance avec un épanchement liquidien. Voilà. Dưới á, Ouais. thì chúng ta có thấy thêm một chút cái hình ảnh của cái thiếu máu, vì có cái hình ảnh dịch, xuất tiết dịch ra. Donc, quel est votre diagnostic? Và cái chẩn đoán cuối cùng của các bạn là gì đó? Alors, il y a une question, est-ce qu'il y a une hernie interne en hypocondre droit? Bác sĩ Linh có hỏi một câu hỏi là liệu rằng có một cái thoát vị nội ở vùng hông hạ sườn phải hay không? Non. Thầy đang xem và câu trả lời là không. Non. Non, non, il n'y a pas de hernie interne. Đề nghị có anh chị học viên nào đó tắt cái camera giùm ạ. Donc, quel est votre diagnostic final sur la rate? Đề nghị ban tổ chức đến chỗ bộ môn tắt cái hình ảnh của một số anh chị em. Về chẩn đoán cuối cùng của anh chị là gì ạ? Donc, la rate, effectivement, elle est située, elle est migrée vers le bas. Elle est hypodense parce qu'il y a une torsion du pédicule vasculaire. Et donc, le diagnostic final, c'est en fait un volvulus de la rate sur une rate qui n'est pas bien fixée par ses ligaments anatomiques habituels. C'est ce qu'on appelle une wandering spleen, à savoir une rate baladeuse. Tức là ở đấy thì các anh chị thấy rằng là một cái, đầu tiên là thấy rằng một cái lách nó nằm ở vị trí bất thường, đồng thời nó bị thiếu máu, và hình ảnh kèm theo đó là cái xoắn cái cuống lách. Thì đây là một ảnh xoắn lách, và gọi tức là cái lách nó không được níu giữ, không được treo một cách chắc chắn bằng các cái dây chằng bình thường, dây chằng treo lách bình thường, mà nó được treo rất là lỏng lẻo, và bây giờ nó xoắn thì gọi là xoắn lách, và cái dùng cái từ là wandering spleen, tức là cái thuật ngữ dành cho cái bệnh cảnh này, tức là cái lách bị xoắn, gọi là thầy Quân dùng từ là lách lang thang, là baladers, tức là nó đi lung tung lang ta ở trong cái ổ bụng. Ok, on peut prendre le cours là du coup? Oui, une seconde. Merci, hein, c'est super. Le convolvulus, le deuxième. Cavolvulus, non, c'est pas, c'est celui d'après. Wandering. Ouais. Wandering. Ouais. Exactement. Alors, là effectivement, donc là c'est un cas que j'avais eu, un autre cas. Là aussi, on peut voir que la rate, elle a donc c'est un autre patient. On voit que là aussi il y a une torsion du île splénique, et la rate qui est située en bas, hein, dans la cavité pelvienne, et qui se rehausse pas non plus.
Ở đây là một ca lâm sàng khác, tức là một cái ví dụ minh họa khác mà thầy đã gặp trước đó. Thì các anh chị thấy là đầu tiên là mình đi tìm cái lách cái đã, thì đây mình có cái lách là nằm ở phía trước, phía giữa, rất là xa phía dưới. Đây là hình ảnh của cái lách, cái mức độ ngấm thuốc thì nó cũng không có nhiều. Đồng thời các anh chị nhìn lên ở cái góc hạ sườn phải đây này, hạ sườn trái á, thì các anh chị cũng thấy hình ảnh xoáy nước ở cái góc này, tức là hình ảnh của xoắn cái cuộn lách. Donc si on voit si on voit la diapositive suivante, ce qui est effectivement important, c'est toujours de regarder ces images de tour de spire qui traduisent en fait, c'est-à-dire l'enroulement comme une hélice de la veine splénique. Et ça, c'est ce qu'on appelle voilà, le signe du tourbillon vasculaire. Et ça signe le volvulus, la torsion, le volvulus de la rate. Et on voit bien effectivement sur cette reconstruction coronale cette rate qui n'a rien à faire là, qui est dans la cavité pelvienne avec ce tourbillon vasculaire au-dessus. Và như vậy thì các anh chị nhìn thấy cái hình ảnh này, đặc biệt là cái trên hình ảnh mà tái tạo trên mặt phẳng coronal hơi chất theo cái trục của cái cuộn mạch, thì các anh chị thấy rất là rõ cái hình ảnh xoáy nước, đặc biệt là các cái tĩnh mạch nó xoáy rất là rõ ở vị trí này. Thì trên các hình tái tạo này là khẳng định cái hình ảnh là cái lách nó nằm hẳn về sâu phía bên dưới của cái khoang phúc mạc, nằm phía dưới trước của khoang phúc mạc, nó không liên quan gì tới cái chỗ trên này nữa cả, cái góc này nữa. Thì đây là một trường hợp của cũng là lách, có cái xoắn cuộn lách. Donc si on va à la diapositive suivante, ce qui est important de noter en fait dans ces cas-là, c'est que il y a en fait des anomalies congénitales ou éventuellement acquises qui sont à l'origine d'une mobilité anormale de la rate. La rate n'est pas très bien fixée par ses repères anatomiques et donc elle peut tomber et elle peut être sujet effectivement à ce type de complications, donc ce volvulus, parce qu'elle n'est pas bien fixée sur ses repères anatomiques habituels. Tức là trong cái bối cảnh của cái xoắn lách này á, thì các anh chị thấy là mình có hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là cái bất thường bẩm sinh về cái dây chằng treo lách á, tức là cái sự cố định của lách nó bẩm sinh, nhưng mà nó cũng có thể bối cảnh thứ hai, đó là cái bất thường mắc phải, tức là do vì một lý do gì đó không biết mà cái dây chằng treo giữ lách nó tức là cái quả lách của mình nó không được níu giữ một cách chắc chắn vào các cái mốc giải phẫu bình thường giống như là một người bình thường. Thì khi đó cái lách ở trên cao nó có thể rớt xuống ở phần thấp ở dưới, và khi mà nó rớt xuống treo lủng lẳng như vậy á, thì cái cuộn lách nó di động, cho nên là cái cuộn lách nó có thể bị xoắn lại và gây ra hình ảnh là xoắn cuộn lách. Donc le risque, c'est effectivement que vu qu'elle n'est pas bien fixée, eh bien elle peut tomber et elle peut se tordre et donc avoir donc ça peut provoquer en fait une ischémie de la rate. C'est le cas de notre dossier. Và như vậy thì khi trong trường hợp mà cái lách bị rớt xuống và nó xoắn, hoặc gọi là lách lang thang như thế này, thì rất là dễ xảy ra tình trạng xoắn và cái lách nó bị thiếu máu. Donc la diapositive suivante. Donc les moyens de fixité de la rate, c'est effectivement les ligaments qui l'accompagnent, à savoir les ligaments gastrospléniques, splénorénal et phrénico-colique. Et en fait, ces moyens de fixité qui sont défaillants, ils peuvent être défaillants de manière constitutionnelle, c'est-à-dire de naître sans ces moyens de fixité, ou alors ça peut être lié par exemple à un traumatisme, un accident de la voie publique par exemple, et là on peut tout à fait imaginer que ces moyens de fixité peuvent être endommagés. Và như vậy thì các anh chị thấy rằng là bình thường á, cái giải phẫu của lách là nằm ở cái góc hạ sườn trái như thế này, nó nằm cái tương quan giải phẫu với dạ dày, với tùy và các hình ảnh của ruột ở phía bên dưới, thì nó sẽ được níu giữ bởi các dây chằng, ví dụ như dây chằng vì lách, hay là dây chằng lách thần, hay là dây chằng hoành đại tràng. Thì như vậy là những cái dây chằng đó nó níu giữ lách ở nằm trong một cái khu vực, một cái hố lách rất là cố định. Nhưng mà
một lý do gì đó thì có thể là bẩm sinh như trước đó hoặc là mắc phải, ví dụ như chẳng hạn phẫu thuật hay là bị tai nạn giao thông chẳng hạn, thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là nó bị ảnh hưởng, bị bất thường bởi các cái dây chằng này, và như vậy là cái lách nó sẽ bị đi lang thang và nó xảy ra cái tình trạng xoắn. Chez la femme aussi adulte, le fait qu'il y ait une imprégnation hormonale pendant la grossesse, eh bien, ça peut aussi expliquer parfois une hyperlaxité ligamentaire et donc une chute de la rate. J'ai pas trop compris. Par Eh ben, exemple, en fait, elle a hyper... le fait d'avoir une imprégnation hormonale après plusieurs grossesses, eh bien, en fait, ces moyens de fixité, ces ligaments, eh ben, ils peuvent être distendus et donc on dit que ça peut être plus fréquemment observé chez les femmes qui ont eu plusieurs enfants. D'accord. Tức là thầy nói là trong một cái bối cảnh thứ hai á, thì có thể là những cái phụ nữ mà họ sinh quá nhiều con, thì cái sự mất cái giảm cái đàn hồi của các cái dây chằng ở trong cơ thể á, thì cũng có thể là kéo theo một cái tình trạng là có thể cái lách nó bị lỏng lẻo ở chỗ này và nó sẽ gây ra cái xoắn lách, thì cái này cũng có thể gặp chứ không phải là không. Et enfin, en fait, ce qui est aussi important de noter, c'est lorsque les rates sont très grosses, par exemple les rates qui ont où il y a un paludisme à l'intérieur, des rates éventuellement lors des infections, des affections hématologiques comme les lymphomes, etc. Elles sont plus grosses et donc eh ben, elles peuvent se détacher et donc elles peuvent chuter dans la cavité pelvienne plus facilement. Và trường hợp cuối cùng chúng ta có thể gặp đó là ở những cái bệnh nhân mà có lách lớn á, lách lớn có thể ở bệnh nhân mà bị sốt rét này, hoặc là bị nhiễm trùng, hoặc là bị các bệnh máu, hoặc là lymphom, thì những trường hợp đó là lách rất là lớn và nó nặng quá thì nó cũng có thể là bị trì xuống, bị rớt xuống ở cái vùng tiểu khung và nó gây ra cái tình trạng là lách cũng di chuyển trong một bụng và nó xoắn lách. Ok, alors là je vois plus l'écran, je pense que je vois plus l'écran. Vous voyez? Oui, vous voyez pas? Là ça vient de disparaître là, à l'instant. Peut-être votre connexion. Ah, je suis pas le seul. C'est qui? Peut-être mon écran, c'est la connexion de mon ordi. Ah. Est-ce que c'est fini pour le diapo ou c'est encore? Non, c'est bon, on peut passer à un autre dossier. D'accord. Parce que j'ai vu là des diapos suivants. Ouais, mais bon, c'est le plus important, c'est d'avoir. D'accord. Est-ce qu'il y a des questions sur ce dossier? D'accord. Hiện tại là cái máy tính bàn của Hà đang bị out rồi, thành ra là Hà sẽ vô lại. Nhưng mà thầy nói trong lúc này thì các anh chị có câu hỏi gì thì đặt thêm. Có câu hỏi gì về cái ca lâm sàng này cũng như là nãy giờ thì các anh chị đặt thêm để Hà thoát vô lại xí đã. Pas de questions? Non, pour l'instant non. Ok, d'accord. Alors, on va passer à l'autre dossier. Alors, le souci, c'est que, est-ce que vous avez les autres dossiers ou pas? Non. C'est Dr. Chang qui recevra les dossiers, c'est ça? Ouais, je pense. Je pense que c'est elle qui les a. Est-ce que vous pouvez m'envoyer maintenant? Ouais, je vais vous l'envoyer, mais ça va être peut-être un peu long. Ou sinon, on peut faire une pause de 5 minutes le temps que Tan arrive. Comme vous voulez. Je crois que 5 minutes, elle ne peut pas.
D'accord. Dr. Thảo, tu as le cas? Monsieur Thảo ơi. Yeah. Peut-être j'ai un cas de la vésicule biliaire. Ah, très bien, parfait, c'est celui-ci. Allez, hop, on peut se lancer dans le cas, ouais. Ok. Bác sĩ Thảo trên hai cái ca của Thảo luôn nhá, Thảo dịch luôn Thảo hết. Alors, c'est une femme de 71 ans, douleur de l'hypocondre droit. Cái trường hợp là một bệnh nhân nữ 68 tuổi, đau ở vùng hạ sườn phải. Alors en bas, il y a peu de choses intéressantes, c'est vraiment en haut, hein. On a vu. Ouais. Alors, question. Quelle structure anatomique est pathologique dans ce cas? Câu hỏi là mấy anh chị thấy cấu trúc giải phẫu nào là bị tổn thương trong trong trường hợp này? Cấu trúc giải phẫu nào bị bệnh lý? Alors, la structure anatomique qui est pathologique ici, vous avez bien compris que c'est la vésicule biliaire, c'est clair. Alors, la vésicule biliaire, est-ce qu'elle a une topographie habituelle? Như vậy thì các anh chị cũng đã thấy là cơ quan bị bệnh lý ở đây chính là cái túi mật. Thì thầy hỏi là vị trí túi mật có bình thường không ạ? La vésicule, normalement, elle est accolée au foie. Et quand on voit tout en bas, est-ce que vraiment on peut... Est-ce qu'elle est vraiment dans une topographie habituelle? Thì túi mật là vị trí giải phẫu bình thường của nó sẽ là dính vào gan. Nhưng mà trong trường hợp này thì các anh chị thấy là cái túi mật còn nó có đúng một vị trí giải phẫu đó không ạ? Oui, effectivement, en fait, elle est pas en position habituelle, elle est décollée et elle est située effectivement en bas. Elle s'est déplacée plutôt à la partie inférieure de l'abdomen. Donc ça, c'est la première chose à voir. Et la deuxième chose à voir, c'est
le contenu de la vésicule, est-ce que le contenu est normal? À l'intérieur, est-ce que c'est normal? Thì như vậy là các anh chị sẽ thấy được là cái túi mật nó không nằm ở vị trí giải phẫu bình thường của nó hơi bị đẩy dịch xuống ở phía dưới của ổ bụng. Và câu hỏi thứ hai đặt ra đó là cái dịch mật trong này nó thế nào ạ? Cái lòng túi mật là chứa dịch mật như thế nào ạ? Quelle est la densité là, de cette, du contenu de la vésicule? Các anh chị thấy tỷ trọng cái chứa trong cái lòng túi mật này là tỷ trọng gì ạ? Ouais. Effectivement, hein, le contenu de la vésicule est très dense. Il y a en plus un niveau. Si on va un peu plus haut, on peut se rendre compte qu'il y a un niveau. Hop, ouais, stop. Reviens un peu en arrière. Encore. Hop, stop. Reviens un tout petit peu. Une image au-dessus. Une image au-dessus, ouais. Encore. Au-dessus, ouais. Stop, stop. Là, on voit qu'il y a un niveau, en fait. Hein. Il y a un niveau entre le caractère très dense et le caractère hypodense juste au-dessus. Donc, il y a un niveau liquide sang. Donc, il y a à la fois du liquide et à la fois du sang. C'est-à-dire ici c'est hyperdense et ici c'est hypodense, et voilà, exactement. Ouais, juste reviens un tout petit peu au-dessus, une image au-dessus, encore. Ouais, encore. Un tout petit peu au-dessus encore. Au-dessus, là, on descend. Ouais, voilà. Là, on voit quand même. Là, on voit qu'il y a en fait en bas, au pôle inférieur, c'est plutôt hyperdense, c'est du sang, et en avant, c'est hypodense, c'est du liquide normal, c'est de la bile. Thì các anh chị sẽ thấy được là trong lòng của túi mật á, nó sẽ có chứa cái dịch trong lòng túi mật là nó tăng tỷ trọng tự nhiên. Thì như vậy là cái phần này á, là phần tăng tỷ trọng tự nhiên là của dịch máu, còn cái phần trước này á, là phần mà giảm tỷ trọng này đó là tỷ trọng của dịch mật bình thường. Chúng ta sẽ có một cái mức dịch ở đây. Ok. Et si on remonte un petit peu, est-ce qu'il n'y a pas quelque chose d'autre qui est inhabituel sur cette vésicule? On remonte. Ouais, exactement. Cette structure. Hein. Các anh chị sẽ thấy được một cái cấu trúc giải phẫu bất thường ở đây. Qu'en pensez-vous? Ouais. Et puis donc à côté, hein, il y a aussi du matériel. Il y a des calculs. Hein, on voit aussi des calculs effectivement là, mais c'est pas le problème hein, sur cette vésicule. Hein. Le problème il est là. Hein, c'est bien ça. C'est la flèche. Hein. C'est ça le souci. Hein. Quel est votre diagnostic? Donc vous avez bien vu qu'effectivement la vésicule biliaire, elle est déplacée vers le bas, elle est très distendue. Il y a à la fois du sang, c'est du matériel spontanément dense, et à la fois du matériel biliaire.
Et en plus, il y a un torsion de spire que l'on voit bien à la partie supérieure de la vésicule. Như vậy là các anh chị thấy trong ca này á, là cái túi mật của bệnh nhân này nó bị đẩy xuống phía dưới, cùng với túi mật nó cũng căng dẳng, tăng cái đường kính trước sau, và trong lòng túi mật á, là nó sẽ chứa dịch máu tăng từ trong tự nhiên cùng với dịch mật giảm tỷ trọng. Và quan trọng ở trong trường hợp này đó chính là chúng ta có thể thấy được hình ảnh là dấu xoáy nước do cái cuộn sóng lại ở đây. Thì như vậy Ok. là trường hợp sóng túi mật. Donc c'est exactement ça. Donc le diagnostic final, c'est effectivement un volvulus de la vésicule biliaire. Vậy là thầy khẳng định lại đây là một trường hợp sóng túi mật. Est-ce qu'on peut prendre le cours du coup? Oui. Oui, c'est bon. On voit. Moi, je vois pas l'écran là. Deux secondes. Ah, c'est bien. Ouais. Ah, C'est super. Voilà. Exactement. lequel? Le cas volvulus, ouais. D'accord. Alors, je vous ai montré quelques images d'écho. Alors, c'est un autre cas. Donc, c'est un cas de volvulus aussi. Donc, douleur de l'hypocondre droit. L'échographie. Donc, voici les images d'échographie. Thảo dịch giúp chị xí là Thảo ơi. Excuse-moi, est-ce que tu peux répéter s'il te plaît? Oui. En fait, ça, c'est un autre cas de volvulus de la vésicule biliaire. Voilà les images d'échographie. Qu'est-ce que vous retenez sur ces images d'échographie? Thì thầy nói đây là một cái trường hợp của một trường hợp sóng túi mật nữa, và các anh chị thấy được hình ảnh gì ở trên cái hình ảnh siêu âm ở đây ạ? Các anh chị có thể trả lời bằng tin nhắn hoặc là bật lo lên cũng được. Donc, on fait la diapositive suivante. Donc, ce qui est important, effectivement, de bien voir, c'est que il y a en fait un aspect de double vésicule biliaire. On voit une vésicule biliaire au centre et à la périphérie, une autre. En fait, la vésicule biliaire, elle est entourée d'une autre vésicule biliaire. Thì các anh chị sẽ thấy được trên hình ảnh này là chúng ta sẽ có túi mật đôi, tức có hình ảnh hai cái túi mật, một cái túi mật ở phía trong này và một cái túi mật ở phía ngoài vi này, nó bao quanh cái túi mật ở phía trong này. Il y a un aspect hétérogène du contenu vésiculaire et en plus, il y a un épaississement au niveau du collet. Và chúng ta sẽ thấy được là dịch mật ở trong này là hồi âm không đồng nhất và có cái sự dày lên của cái cổ túi mật, dày thành cổ túi mật. Dans la diapositive suivante. Dans la diapositive suivante. Et en plus, ce qui est très important ici de bien décrire, c'est le fait que la vésicule, elle n'est pas du tout dans sa topographie habituelle. Elle est totalement éloignée de la face inférieure du foie. Et du coup, en fait, eh bien, ça c'est un élément qui est vraiment pas fréquent quand la vésicule elle est détachée du foie. Et ça doit vous faire poser la question effectivement d'une malposition de la vésicule biliaire.
Cái điều quan trọng mà chúng ta cần phải mô tả ở đây đó là cái vị trí túi mật nó bất thường, túi mật nó không nằm dính với gan như bình thường nữa, mà nó sẽ bị đẩy xuống ở phía mặt dưới ở gan, vị trí thấp hơn bình thường của nó. Thì các anh chị phải chú ý cái vị trí giải phẫu bình thường của túi mật. Donc si on voit la diapositive suivante, c'est le scanner. Le scanner, vous voyez le contenu très dense de la vésicule biliaire qui est totalement détaché de la face inférieure du foie. Et donc, quand on a une densité aussi élevée, il faut penser à du contenu hématique, du sang. Thì như vậy các anh chị sẽ thấy là cái dịch mà chứa ở trong túi mật này nó tăng tỷ trọng tự nhiên, và cái tăng tỷ trọng tự nhiên nó chính là dịch máu. Và trong trường hợp này các anh chị cũng sẽ thấy trên CT là cái túi mật nó không nằm dính ở cái mặt dưới của gan nữa, mà nó bị đẩy xuống phía dưới của bụng, nó tách ra một phần với cái bề mặt dưới của gan. Donc, si on suit la diapositive d'après, on peut voir effectivement, toujours effectivement, donc ce niveau liquide à la face postérieure de la vésicule biliaire. Et puis, cette image qu'on voit en orange de torsion de la vésicule qui traduit le volvulus. Thì các anh chị sẽ thấy là trên hình này chúng ta vẫn thấy được là cái dịch mật nó trong lòng túi mật nó có mức dịch là nó sẽ bao gồm có phía dưới là dịch tăng tỷ trọng tự nhiên, dịch máu nó sẽ lắng đọng phía dưới, và dịch mật giảm tỷ trọng lần sẽ nằm ở phía trên, đó là mức dịch. Và vị trí mà dấu mũi tên màu cam này đó chính là cái hình ảnh mà cuồng xoắn của cái trong trường hợp mà túi mật Sur la diapositive suivante, on peut continuer. Et surtout, effectivement, ce qui est aussi important, c'est le fait de voir que la vésicule, elle se rehausse quasiment plus. Elle est quasiment pas visible. Et ça, c'est ce qu'on appelle, c'est l'ischémie en fait de la paroi vésiculaire qui est en train de se rompre et qui saigne. C'est pour ça qu'il y a du sang à l'intérieur. Thì các anh chị sẽ thấy là khi mà tiêm thuốc thì cái thanh túi mật nó sẽ ngấm thuốc rất là ít và không có đông nhất. Thì đây là một cái dấu hiệu của trường hợp mà thiếu máu ở thanh túi mật, và nó cũng kèm với trường hợp là chảy máu trong thanh. Tức là vì đó là chính là cái nguyên nhân mà giải thích cho việc là trong lòng túi mật nó có cái dịch máu, là do cái thiếu máu túi mật cấp tính và cùng với cái chảy máu ở trong thanh. Alors là, dans ce cas, il y avait aussi une IRM qui avait été faite. Elle n'a aucun intérêt, hein, mais bon, il y a une IRM qui a été faite. C'est la diapositive suivante. Comme ça, vous voyez à quoi ça ressemble. Trong trường hợp này thì họ cũng có chỉ định làm cộng hưởng tư, tuy nhiên cộng hưởng tư cũng không mang đến nhiều cái lợi trong cái trường hợp mà xoắn túi mật này. Donc, ce que l'on voit en fait, hein, c'est l'aspect de double paroi. Et donc l'aspect de torsion qu'on voit bien sur la flèche en rouge, qui correspond en fait au volvulus de la vésicule qui est totalement détaché de la face inférieure du foie. Thì các anh chị sẽ thấy trên hình ảnh cộng hưởng tư cũng vậy, là chúng ta sẽ có hình ảnh là túi mật đôi, mà trong phía trong này là cũng có một hình ảnh túi mật, rồi phía ngoài này cũng sẽ có một hình ảnh túi mật, và ở mũi tên đỏ này chính là cái hình ảnh dấu xoáy nước trong cái trường hợp mà xoắn túi mật. Donc si on voit la diapositive suivante, voilà, bon là vous le voyez en coronale, et vous voyez que la vésicule a totalement quitté sa topographie habituelle, le lit vésiculaire, et elle est déplacée, et on voit la torsion de spire en rouge, et donc le signe d'ischémie de la paroi vésiculaire. Thì các anh chị sẽ thấy được là trong trường hợp này là hình ảnh mũi tên đỏ chính là dấu của xoáy nước trong cái trường hợp mà xoắn túi mật, và các anh chị để ý là cái túi mật, vị trí túi mật nó sẽ nằm ở vị trí là bất thường, nó tách
khỏi dương túi mật. Bình thường dương túi mật nó sẽ nằm ở sát chính vào mặt dưới của gan, nhưng mà bây giờ là túi mật nó tách hoàn toàn ra khỏi cái mặt dưới của gan và nó bị cuồng xoáy có dấu xoáy nước trong cái trường hợp xoắn túi mật. Và đây cũng có cái hình ảnh là thiếu máu trên thành túi mật. Donc si on peut suivre après, encore après. Voilà quoi, à quoi ça correspond effectivement. Cette vésicule biliaire qui est qui est totalement nécrotique et qui est totalement détachée de la face inférieure du foie. Thì đây hình ảnh sau phẫu thuật thì chúng ta thấy được là túi mật nó đen hịt như thế này là do nó bị hoại tử, thiếu máu và nó cũng bị tách ra khỏi cái bên dưới của gan do cái xoắn túi mật. Ok, donc si on peut suivre après. Donc le volvulus de la vésicule biliaire, c'est surtout chez la femme âgée. Et en fait, c'est souvent une anomalie embryologique de la migration de la vésicule biliaire. Donc en fait, il y a quand même une origine embryologique qui explique cette mobilité anormale de la vésicule biliaire. Un peu comme le volvulus de la rate tout à l'heure. Thì cái trường hợp xoắn túi mật nó cũng là một cái bất thường được hình thành ở thời kỳ phôi thai do cái bất thường di chuyển của túi mật và nó tạo nên sự bất thường trong cái di động của túi mật, nó làm cho túi mật bị xoắn lại và cái cơ chế nó cũng gần giống như với cơ chế của xoắn lắc lang thang lúc này. Et donc cette variation anatomique explique qu'il n'y a pas de fixation de la vésicule à la face inférieure du foie et donc que la vésicule peut se déplacer et donc peut se tordre. C'est la même chose que le volvulus de la rate de tout à l'heure. Thì cũng giống như trong cái trường hợp mà xoắn lắc lúc này thì túi mật nó không được cố định vào bề mặt dưới của gan bởi những cái cấu trúc giải phẫu thường có, vì vậy thì nó bị thiếu những cái cấu trúc giải phẫu gắn túi mật vào gan thì nó sẽ dễ di động, và khi dễ di động như vậy thì nó sẽ dễ bị xoắn lại, nó nằm ở vị trí bất thường và dễ bị xoắn lại. Ok, on peut suivre après. Donc, effectivement, chez la femme âgée, le fait qu'effectivement il y ait une perte d'élasticité des structures ligamentaires, eh bien, il y a une mobilité plus grande de la vésicule biliaire et qui peut se tordre. Et donc, la torsion peut être soit complète, soit incomplète. Et quand elle est incomplète, quand elle est complète, c'est le cas de notre dossier, eh bien là, il y a une nécrose pariétale et donc la présence de sang dans la vésicule. Thì trường hợp mà xoắn túi mật này nó sẽ được gặp nhiều ở các phụ nữ mà lớn tuổi. Khi mà phụ nữ lớn tuổi thì cái sự dạng dây chằng nó bị lỏng lẻo á, nên là cái túi mật nó không được giữ chắc chắn vào cái bề mặt dưới của gan, làm cho túi mật nó dễ bị di động, và khi nó dễ bị di động thì nó sẽ dễ bị xoắn và có thể là xoắn hoàn toàn, giống như là cái trường hợp chúng ta sẽ xoắn hoàn toàn hoặc là xoắn không hoàn toàn. Và trong cái trường hợp mà xoắn hoàn toàn á, thì nó có thể gây hoại tử thành túi mật và nó gây xuất huyết trong thành túi mật. Ok, est-ce qu'on peut suivre après l'image d'après? Le traitement, vous avez bien compris que c'est la cholécystectomie, donc parce que le risque c'est la perforation et la gangrène vésiculaire. Et il faut dire que le chirurgien, pour lui c'est plutôt facile parce que il n'a pas à décoller la vésicule de la face inférieure du foie. La vésicule est déjà décollée puisqu'elle est volvulée. Il faut d'abord, au niveau chirurgical, il faut d'abord dévolvuler et ensuite l'enlever. Thì cái cách giải quyết ở trong trường hợp xoắn túi mật này đó chính là phẫu thuật cắt túi mật, và để mà tránh cái trường hợp mà hai cái biến chứng quan trọng của xoắn túi mật đó là mật và viêm túi mật hoại tử.
thì cái việc mà phẫu thuật cắt túi mật này cũng là đơn giản, tại vì là do là túi mật nó đã bị tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan rồi, nên là cái việc mà cái giải phẫu phẫu thuật chúng ta chỉ cần là tháo xoắn và cắt đưa túi mật ra khỏi ổ bụng là xong. Ok. Diapositive suivante. Các anh chị có câu hỏi gì cả? Voilà un autre cas, effectivement, de volvulus de la vésicule. C'est des dossiers qui sont pas fréquents, hein, qui sont plutôt rares, mais l'image, elle est caractéristique et vous devez, quand vous voyez ce type d'image, vous devez penser au volvulus de la vésicule. Thì trường hợp mà xoắn túi mật là cũng là một cái trường hợp mà không thường gặp, nói chung là nó rất là hiếm, nhưng mà các anh chị cố gắng lưu ý những hình ảnh đặc điểm hình ảnh mà chúng ta thảo luận lúc này, thì khi mà thấy được những hình ảnh này thì các anh chị phải nghĩ đến được trường hợp mà xoắn túi mật. Ok, la diapositive d'après. Un autre cas aussi où là on voit encore mieux la torsion du pédicule sur l'image en haut à gauche, image A. On voit bien cette image de spire et donc cette vésicule en B qui est totalement détachée de la face inférieure du foie, qui n'a rien à faire là. Et donc vous avez la vue péropératoire de ce volvulus. Thì các anh chị sẽ thấy được trên hình này, hình A chúng ta sẽ thấy được cái mảnh này dấu xoáy nước rất rõ trong cái xoắn túi mật, và sau khi phẫu thuật thì chúng ta và hình 2 chúng ta sẽ thấy được là cái túi mật nó tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan, và đây là ảnh phẫu thuật trong phẫu thuật của trường hợp xoắn túi mật chúng ta thấy được là cái dấu xoắn ở đây. Ok, on peut suivre. Donc le volvulus de la vésicule, c'est une pathologie rare, mais le diagnostic est pas impossible à faire parce que les choses importantes, c'est de voir que la vésicule est totalement détachée de la face inférieure du foie et la torsion de spire et le contenu hématique, la présence de sang dans la vésicule biliaire. Donc c'est les trois arguments qui permettent de faire le diagnostic. Thì xoắn túi mật là một cái bệnh lý hiếm gặp, nhưng mà cái chẩn đoán của nó là có thể là không khó, và cái việc chẩn đoán sẽ dựa vào 3 dấu hiệu chính. Thứ nhất là cái vị trí túi mật nó bất thường, nó sẽ bị tách ra khỏi cái bề mặt dưới của gan. Thứ hai là dấu hiệu xoáy nước, và cái thứ ba đó chính là dấu hiệu dịch trong lòng túi mật là có chứa dịch máu do cái hoại tử thanh gây ra. Thì các anh chị sẽ nhớ 3 cái dấu hiệu này để mà khi mà gặp thì chúng ta sẽ nghĩ đến trường hợp mà xoắn túi mật. Donc cette torsion de la vésicule, le risque est augmenté lorsqu'il y a effectivement des anomalies de fixation de la vésicule biliaire et en plus chez la femme âgée parce que il y a une diminution de cette fixité classique. Et donc, c'est un diagnostic qu'on voit souvent chez la femme âgée parce que la vésicule biliaire, elle est un peu moins bien retenue que chez la personne jeune. Thì cái trường hợp xoắn túi mật nó sẽ liên quan đến những cái dây chằng của đốc giải phẫu để mà giữ cái túi mật nằm trong đúng vị trí dương túi mật của nó. Thì những cái bệnh lý này thì thay nhắc lại đó sẽ thường gặp ở những bệnh nhân nữ lớn tuổi, do là các cái dây chằng và của cái nó làm mất cái độ căng giảm của giảm độ căng giảm các dây chằng. Thì khi mà giảm độ căng các dây chằng như vậy thì nó làm cho cái túi mật nó dễ bị di động hơn và dễ bị đẩy ra khỏi dương túi mật, thì khi lúc đó thì nó sẽ dễ bị xoắn hơn. Donc les trois arguments, vésicule distendue, en position anatomique inhabituelle, la torsion de spire et la présence de sang dans la vésicule sont les trois arguments pour faire le diagnostic de volvulus. Như vậy thầy nhắc lại những 3 dấu hiệu chính của xoắn túi mật, đó là túi mật giảm nằm ở vị trí bất thường ở phía dưới tách biệt khỏi cái bề mặt dưới của gan. Cái thứ hai đó là dấu hiệu xoáy nước, và cái thứ ba là có chứa dịch máu ở trong lòng túi mật. Ok, est-ce que vous avez des questions? Oui, il y a une petite question, c'est que pourquoi il y a la signe double vésicule biliaire sur Pardon? Pourquoi il y a le signe double vésicule biliaire? Oui.
En fait, c'est la double vésicule biliaire, c'est lié au fait que il y a une paroi qui est quasiment nécrotique, c'est la paroi superficielle, et la paroi interne, c'est la présence en fait d'un contenu hématique. Cette double paroi, c'est tout simplement lié à la nécrose pariétale. D'accord. Có một câu hỏi đó là của bác sĩ Thi hỏi là vì sao chúng ta có hình ảnh túi mật đôi, tức là túi mật ở phía ngoài nó bọc quanh túi mật ở phía trong. Thì thầy nói thì đây là một cái dấu hiệu do cái hoại tử của thanh túi mật, túi mật ở phía cái thanh túi mật ở phía ngoài thì nó bị hoại tử, và cái mà túi mật ở phía trong á, thì đó là những cái sản phẩm của máu á, hematite nó đại khái là đây là một cái dấu hiệu mà chứng tỏ là cái túi mật nó bị cái thanh túi mật nó bị hoại tử trong cái trường hợp mà khi mà có cuồng xoắn như vậy. Est-ce que c'est clair ou est-ce que vous voulez qu'on revienne sur le dossier ou ça vous va? Dạ mấy anh chị thấy có rõ không ạ? Hay là mình có cần phải xem một cái khác không?